Mình sẽ ghé một cạm binh để dựng lều và chơi tham quan đó các bạn. Sau đó mình sẽ ghé ngang qua thác Kỳ An và cuối cùng là khu du lịch sinh thái Cao Minh. Lại nào! Vừa bạn nào mà đi chưa ăn uống, chưa ăn sáng cà phê gì đó, nãy giờ đi hết 1 tiếng rưỡi rồi. Các bạn có thể ghé đây nghỉ ngơi, ăn uống một xíu cũng được nha. Rồi mình đi tiếp cũng được. Còn mình thì ăn uống no nê rồi các bạn, nên đi tiếp thôi. Vì sao tên là Trảng Bơm? Không phải vì có bơm đạn đâu người đẹp ơi. Trảng trong tiếng Việt á là để chỉ những vùng đất rộng lớn, cây cối thưa thớt và cỏ mọc. Còn bơm là từ tượng Thanh, mô phỏng tiếng động trầm đục. Cho nên khi mà kết hợp hai từ lại, Trảng Bơm có nghĩa là vùng trảng rộng có tiếng thác nước kêu bơm bơm đó. Quên đi chút xíu nữa là phải thay pin rồi các bạn. Để mình kiếm chỗ mát mát rồi tấp vô kiểm tra pin rồi thay các bạn. Đi nãy giờ cũng gần 2 tiếng rồi. Nãy pin còn có 4% mà các bạn. Cũng may là lâu mình nhớ ra mình thay chứ chạy thẳng một lèo cái hồi tắt ngủm luôn. Cái mình cứ tưởng mình đang quay không mà. Không lẽ nó tắt xong cái mình phải quay lại để mà quay lại. Một cái từ gì nói mà nó tẹo lưỡi luôn các bạn. Mà quay lại cái vụ trảng bơm hồi nãy nha các bạn. Đáng tiếc là ngày nay những con thác hùng vĩ tạo nên âm thanh đặc trưng đó đã không còn nữa. Do chúng ta xây cái công trình thủy điện Trị An á. Cái nơi mà mình sắp đi tham quan nè các bạn. Cái công trình đó nó làm thay đổi dòng chảy của sông Đồng Nai. Tuy nhiên á, cái tên Trảng Bơm nó vẫn còn là một cái ký ức đẹp về vùng thiên nhiên hoang sơ và độc đáo. Để ở đây mình thấy mây đen đó các bạn. Không biết có mưa hay không nữa. Đi dọc đường mà gặp mưa thì không nói gì mà tới nơi vui chơi mà mưa như vậy sao chơi đây? Ồ, chắc không có mưa đâu, hy vọng vậy đi. À, thiệt nãy giờ chạy một mạch rồi mình cũng thấy chưa có mưa các bạn. Mà ra tới đây là cũng gần tới rồi nè. Hy vọng có đủ thời gian mình chụp hình quay phim rồi sống ảo cho các bạn xem nữa chứ. Chứ mưa chạy như vịt vậy rồi lấy gì mà làm mà quay đây. Đi thẳng đến đây là mình sẽ đi ra hồ Trị An á các bạn, cái chỗ mà chụp hình gần đảo Ó thôi nha. Cái hồ Trị An nó rộng lắm các bạn, tới 350 mấy cây số lần cho nên là khúc nào cũng có thể gọi là hồ Trị An được hết đó các bạn. Đi hướng ra phía bên trái chút xíu nha các bạn, đừng có quẹo phải nha. Đi đảo Ó đó. Đi thẳng ở đây mình ra tới chỗ điểm chụp hình hồ Trị An các bạn. Thấy mọi người review cũng đẹp á cho nên mình ghé thử. Hiện tại là mình thấy 9:15 rồi các bạn, coi như là đi cũng 2 tiếng đồng hồ á, 2 tiếng 5 phút. Sao các bạn thấy có đẹp không? Mặc dù là có mây đen che lại nhưng mà mình thấy vẻ đẹp của nó vẫn không thể nào bị che mờ được các bạn. Đó, tuyệt vời luôn. Ra đây các bạn tha hồ chụp hình sống ảo nè. Đó, bên trái là rừng cây, bên phải là hồ nước nhân tạo. Mình quẹo xuống đây mình đi thăm cái chỗ máy bơm nước nè các bạn. Đó, các bạn để xe ở phía trên xong nhớ khóa cổ lại nha. Rồi các bạn đi bộ dọc dọc xuống đây. Ở đây có ghế đá các bạn ngồi nghỉ cũng được, nãy giờ chạy mệt quá ngồi thở cũng được, ok. Không vấn đề gì. Thở xong mà xuống chơi tiếp. Các bạn thấy bờ hồ đẹp không? Đó, góc quay từ trên cao xuống nè. Trạm bơm này là lấy nước thô từ hồ Trị An đó các bạn, lấy trực tiếp từ lòng hồ luôn, cung cấp cho các nhà máy nước, phục vụ do sinh hoạt và nông nghiệp luôn, đẩy mặn và tiết lộ nữa các bạn. Tóm lại thì trạm bơm này đóng một vai trò thiết yếu trong việc khai thác và điều tiết nguồn tài nguyên nước của hồ Trị An, đảm bảo an ninh nguồn nước cho một khu vực rộng lớn đó các bạn. Không ăn xong rồi bây giờ mình rời đi thôi các bạn. Tiếp theo mình sẽ đi qua đập Xả Tràng ở Trị An, cách đây cũng tầm 1 cây số hơn nữa các bạn, cũng gần. Phải công nhận là cảnh ở ngay dọc bờ hồ này đẹp quá các bạn. Hồi nãy mình chụp cũng làm vài tấm avatar cho chiếc xe của mình luôn á.
Tới nơi rồi các bạn, để mình rẽ phải tấp xe vô đây rồi mình đi quay phim thử. Đó, cái đập xả tràn ở phía trước các bạn, nhưng mà sao như thấy cái cổng nó chặn lại rồi không có cho vô nha. Mình thấy có cái bảng báo là cấm quay phim chụp hình luôn á các bạn. Thôi lên xe đi tiếp qua điểm tiếp theo vậy. Giờ mình xuất phát chạy qua bên nhà máy thủy điện Trị An nha các bạn. Quay lại đường DT762 hồi nãy á các bạn, đường Phan Chu Trinh. Từ đây chạy qua đó thì khoảng tầm 10 cây số hơn chút xíu các bạn. Nói chung mình thấy cũng không xa lắm so với việc đi hồi nãy là cũng bảy mấy 80 cây rồi các bạn. Rẽ phải góc này xong á các bạn. Bây giờ chỉ đi thẳng một đường thôi. Ê, ở đây cũng có cầu Đồng Nai nè các bạn. Không biết có đẹp bằng cái cầu Đồng Nai bên quốc lộ 1A không các bạn? Nhìn khác biệt quá nha các bạn. Ở đây toàn là cây cối rừng rậm không mà, còn cái cầu Đồng Nai ở bên quốc lộ 1A á, thì hầu như chỉ có sông nước. Phía trước có cái chốt công an giao thông nha các bạn. Đây mấy anh công an nhìn mình anh cười kìa các bạn ơi. Cái đoạn này á các bạn mình cũng hơi rối nha. Hình như lúc về mình mới thấy là cái trường đường này hình như là đi ngược vào trong cái đập xả tràn Trị An cũng đẹp á các bạn. Cái chỗ hồi nãy mà mình vô không được á. Không biết các bạn nào đi chưa, có gì comment để lại bình luận bên dưới giúp mình nha. Các bạn biết không, đối với mình đó nha, vượt không chỉ là check in ở một nơi mới đâu các bạn. Ít ra là với suy nghĩ hiện tại của mình là vậy. Đó là một hành trình chạy một chiếc xe máy quen thuộc đến những vùng đất xa lạ có khi mình cũng đã từng tới qua rồi. Nhưng mà để cảm nhận được nơi mình đến nó như thế nào, cảm xúc ra sao á, thì mình lại muốn tìm hiểu, để biết, để lắng nghe và để kết nối với nơi đó các bạn. Khi mình đi quay phim xong á, về còn muốn edit sơ sơ thôi, rồi upload lên cho nó lẹ, đỡ tốn thời gian, tốn công. Giống như video này đi các bạn, mình làm cũng phải hơn 2 tuần mới xong á. Còn giống như là hồi xưa mình đi Vũng Tàu đi cũng mấy chục lần luôn rồi, nhưng mà chưa bao giờ mình có nhu cầu tìm hiểu sâu và nhiều như là trong video vượt Hải Đăng 2025 nè, hoặc là trong video vượt đường V3 Trần Phú có những gì đó các bạn. Có thể do thời điểm hiện tại, mục tiêu của mình không phải là giải trí cá nhân đơn thuần nữa, mà là mình đang làm video có thể là dành cho rất nhiều người xem. Cho nên muốn tìm hiểu, muốn kể cho các bạn nghe những gì mình thấy, những câu chuyện lịch sử và những điều thú vị mà không sách vở nào có. Mình hy vọng là những video mình đã làm sẽ gặp được sự đồng điệu với những người yêu thích với chuyến đi giàu cảm xúc và bổ sung thêm nhiều kiến thức. Các bạn sẽ có cảm giác đang đồng hành cùng mình trên những chặng đường mà mình đã đi qua vậy đó. Không khí mát mẻ trong lành lắm các bạn, rất là tuyệt vời luôn á. Phía trước của mình bên tay phải là nhà máy thủy điện Trị An á các bạn. Mình nghe nói là có cho lịch tham quan á, nhưng mà mình không có tham quan cho nên mình đi ngang qua thôi. Hồi nãy mình chạy xuống con dốc này thử các bạn, thấy nó đẹp quá, giống như là dốc ở Đà Lạt vậy đó. Buổi chiều đi về á, mình sẽ quay lại cho các bạn xem thử nha. Đẹp lắm các bạn. Bây giờ mình sẽ quay lại đường ban nãy để mình đi thẳng xuống phía dưới, tìm một chỗ nào để cắm trại. Mình định đi cắm trại ở cây cô đơn á các bạn, Along Tree á. Mình thấy trong đó là người ta giá vé 50.000, các bạn có thể tự mang liều vào được. Thì nó phù hợp với mình chứ không phải là bắt buộc là phải dùng cả liều hay vật dụng ở trong đó luôn các bạn.
Ngoài ra đó, những chỗ cắm trại mà người ta quản lý như vậy á, thì mình sẽ được sử dụng các dịch vụ như là nhà vệ sinh, hoặc là có khi là các bạn cần ăn uống gì đó, nó cũng tiện hơn nhiều là cắm trại tự túc. Nhiều khi mình cũng lo, bạn cảm thấy á, mây đen thui như vậy nè, lỡ mưa xuống cái mình không biết trốn đâu luôn các bạn. Mà cái liều mình chắc không phải là liều xịn đến mức là chống được mưa, chống được gió bão dữ dội đâu các bạn, chắc không phải tìm chỗ trốn nếu mà mưa lớn á. Thành ra mình thấy là nên đi cắm trại ở nơi có quản lý như vậy nó sẽ ổn hơn là so với cắm trại tự túc nhiều. Không biết các bạn thì sao? Giờ này cũng tầm 12 giờ rồi các bạn, hồi nãy mình ăn uống ở dưới rồi, cho nên là chỉ lên đây cắm trại nghỉ ngơi, tránh nắng rồi có gì mát mát chiều cái mình đi về lại. Vô trong đây thì mình thấy ở phía trước á, có liều bạt hình như là hình như cho mọi người ngồi nghỉ ngơi cắm trại được hay sao á. Thấy có hàng quán, có nước uống, đồ ăn này nọ cũng được các bạn, cũng là nơi cắm trại á. Nhưng mà mình không chọn phía ngoài, mình sẽ đi sâu hơn nữa các bạn. Đi vô chút xíu nữa bên tay phải á. Mình thấy cảnh trong này á cũng đẹp lắm các bạn ơi, đâu có thua gì bên ngoài đâu. Nhưng mà mình thấy là nếu mà đi càng sâu vào á thì ít người tới đó các bạn, cho nên là mình cảm giác là nó vẫn còn hoang sơ thiên nhiên hơn so với lại bên ngoài nhiều. Là kiểu này hỏi chắc trời mưa quá. Thấy đèn thui rồi các bạn. Trong đây quá trời khu cắm trại luôn. Các bạn có thể chọn những khu nào khác nếu mình thấy thích nha. Mà mình nghỉ tí mưa cho nó xong luôn các bạn, lỡ mình đi về không có dính mưa thì đi nó mới thoải mái chứ. Về mà mưa rào rào ở tới chiều về, mà chiều chạy về mà gặp mưa như vậy là mình nghĩ là đi mưa đuối lắm á các bạn. Cũng gần tới nơi rồi, mình thấy báo là còn chút xíu nữa bên tay phải rồi. Chuẩn bị quẹo vô thôi các bạn. Đó, cái chỗ phía trước đó. Đây, khu cắm trại cây cô đơn. Hình như ở trong này có một cái cây nó đứng một mình, nên ta bảo là cây cô đơn đó các bạn. Thấy bên khu bên trái thì có nhà, chắc nhà của cái khu cắm trại này nè các bạn. Còn bên đây là dọc này cái rừng, mình thấy rừng này nhìn nó Việt Nam, nó tự nhiên hơn các bạn. Bên đây có liều nữa nè. Chuẩn bị lên nào. Sao nó bay tùm lum hết các bạn. Lên lại nào. Yeah, cuối cùng cũng xong rồi các bạn ơi.
Này mới mưa xong các bạn ơi, thăm cái liều của mình nè. Ôi nước lên láng luôn các bạn ơi, về rửa chắc mệt mỏi luôn á. Mưa to lắm. Dọn dẹp xong rồi các bạn, bây giờ mình khởi hành về thôi. Hồi nãy mình rửa luôn cái miếng lót liều á các bạn. Ôi nó đen thui toàn là sình không à. Lần sau đi á chắc mình thuê luôn cái liều cho nó gọn các bạn ơi. Đem theo thì chiêu chiêu vậy thôi, chứ mình thấy mùa mưa này rửa cực khổ quá. Các bạn nào mà đi nhớ lưu ý vụ này nha. Mà nhiều khi biết đâu do cái liều của mình mua trên Shopee á, có vài 300.000 à các bạn. Không mấy liều mấy triệu đâu. Ủa nhưng mà khoan, giờ liều 2 triệu hay 200.000 gì mình thấy cũng mới về đi rửa các bạn. Chứ không lẽ nó dính sình dính mưa xong nó tự sạch sẽ được các bạn. Làm gì có chuyện đó. Mà người ta thường bảo sau cơn mưa trời lại sáng. Sao mình thấy nó vẫn còn tối tối các bạn. Lỡ hồi mưa nữa cũng mệt mỏi lắm á. Mà thôi kệ, mình mặc áo mưa bộ mà cứ chạy tà tà mà về thôi. Mình thì chỉ sợ mưa, không có quay video, không quay cảnh đẹp được thôi các bạn. Mình đâu có sợ mưa lắm đâu các bạn. Thấy người ta cũng đi chơi rầm rầm nữa chứ. Quá trời người luôn các bạn, mọi người tới đây xong tụ tập ngay dọc bờ hồ đây nè. Ngồi chơi, chụp hình, ăn uống, chiêu chiêu, có khi câu cá nữa các bạn. Đó, mình sẽ quẹo xuống cái con đường dốc ngay chỗ này nha. Mình thấy nó chill lắm luôn các bạn. Chạy y chang như là ở ngay mấy con dốc ở Đà Lạt á. Nhìn chill lắm. Tại vì cái đập này xây xong á, thì nó chênh lệch với lại mặt đất cũng tầm mấy chục mét đó các bạn, như là 6-7 chục á. Thành ra là việc xây một con dốc lên như vậy là bắt buộc phải có để đi lên thôi. Thành ra là các bạn sẽ thấy một cảnh tượng y chang như Đà Lạt thu nhỏ vậy đó. Nhìn sướng quá trời luôn. Làm nhớ Đà Lạt ghê á, chắc bữa nào làm chuyến Đà Lạt luôn quá. Ở đây mình đi dọc xuống thì mình sẽ ra bên Hiếu Liêm các bạn. Ở bên Hiếu Liêm thì mình sẽ đi đón bến phà Hiếu Liêm. Mà các bạn cũng lưu ý nha, ngay chỗ phà Hiếu Liêm này á, nó có hai cái con phà lận các bạn. Nếu các bạn đón bến đò Hiếu Liêm á, thì các bạn sẽ đi qua bên Bình Dương nha. Còn các bạn đón trò Trị An á, các bạn sẽ về lại Trị An Đồng Nai. Đó, các bạn có chừng đi lộn á, nhớ hỏi kỹ nha. Tới cuối con dốc thì các bạn rẽ bên phải đi về xã Hiếu Liêm nha. Thì từ xã Hiếu Liêm này mình đi thêm tầm vài phút nữa là tới đò rồi các bạn. Hành trình chuyến về của mình á, thì tính từ ngay bến đò thôi nha các bạn, là đi khoảng tầm 74 cây số hơn. Ngoài ra thì còn một tuyến nữa các bạn có thể đi, đó chính là đi dọc theo đường DT768 á các bạn. Vẫn có thể đi thẳng về quốc lộ 1K được nha. Nhưng mà nó chênh lệch nhau cũng không bao nhiêu hết trơn, tầm 2-3 cây à. Cho nên các bạn có thể tự chủ động lựa chọn tuyến đi nào phù hợp với lại vị trí của mình sống nha. Đò cũng nhanh các bạn, đợi tầm vài phút là có chuyến rồi, cái mình lên phà luôn. Lên xong mình quay đầu xe sẵn lúc xuống cho nó tiện các bạn. Xe to, quay cũng vất vả nhỉ. Giá vé một người một xe máy là 8.000 các bạn. Còn nếu mà hai người một xe máy là 10.000. Còn ô tô là 50.000 nha các bạn. Mình đi con đường này á, bởi vì nó trong lành mát mẻ các bạn. Thứ hai nữa là mình sẽ ghé ngang qua cái thác Trị An, cách đó khoảng tầm 6 cây trên đường DT768 này luôn các bạn. Từ thác Trị An, mình sẽ đi qua đường DT767 để ghé qua khu du lịch sinh thái Cao Minh, cách đó khoảng tầm 13 cây số. Hồi nãy mình không có quẹo trái qua được các bạn, do cái vạch đó là vạch liền á. Mình đang vòng ngược lại. Đường phà cũng không có bảng luôn các bạn. Bởi vì con thác này không còn là một điểm du lịch thường đến nữa. Nó đã đóng cửa lại từ năm 1989 rồi. Hồi xưa những năm 1987 trở về trước á, thì đây là được mệnh danh là con thác đẹp nhất Đồng Nai nha các bạn. Vẻ đẹp hùng vĩ, nguyên sơ và sự đa dạng của cảnh quan nơi đây đã thu hút rất nhiều người đến chiêm ngưỡng. Đoạn sông Đồng Nai chảy qua khu vực thác có chiều rộng khoảng tầm 300 mét đó các bạn. Hai bên bờ là những vách đá xám dựng đứng, cao từ 30 cho tới 50 mét luôn, phủ đầy thảm thực vật xanh tươi. Vào tháng 1 năm 1987 là thời điểm đánh dấu sự biến mất của con thác Trị An hùng vĩ này, khi hàng ngàn mét khối đá học và bê tông được đổ xuống để ngăn dòng sông Đồng Nai, phục vụ cho việc xây dựng công trình thủy điện Trị An.
Lòng sông kéo dài khoảng 12 cây số là vô số những tảng đá lớn nhỏ, muôn hình vạn trạng luôn các bạn. Dòng nước khi chảy qua các khe đá tạo thành những luồng xoáy mạnh mẽ, tung bọt trắng xóa, tạo nên một khung cảnh vừa dữ dội vừa quyến rũ. Vẻ đẹp của thác thay đổi theo mùa, mang đến những trải nghiệm khác nhau cho du khách đó các bạn. Thậm chí ngay giữa mùa khô, du khách có thể đi bộ trên những phiến đá lộ ra giữa dòng. Rời khỏi ký ức hoài niệm đó, chúng ta tiếp tục đi tới khu du lịch sinh thái Cao Minh, cách đó 13 cây số nha các bạn. Phía trước bên là trái các bạn là khu du lịch sinh thái Cao Minh á. Hồi trước mình cũng tới đây rất là lâu rồi. Thời điểm lúc đó là nhà hai bên này rất là vắng vẻ. Còn bây giờ thấy đông đúc quá trời luôn. Đi về thôi các bạn ơi. Mình có ghé qua hỏi thăm định ghé uống cà phê, uống nước chút xíu. Nhưng mà cái người quản lý bên khu đó người ta bảo là bây giờ không còn dịch vụ nào hết. Chỉ có khách tới đăng ký tham quan du lịch rồi thôi. Mình cũng có hỏi thăm con ngựa được nuôi trong đây lâu lắm rồi các bạn. Thì cái chị quản lý đó cũng bảo là con ngựa đã chết cách đây 2 tháng trước rồi. Chắc vào tháng 3 2025 á. Cục tiếc quá. Hồi nãy mình đang tới thì có một đoàn đi xe du lịch tới tham quan. Cho nên là thôi mình quyết định đi về luôn các bạn. Chuyến đi follow của mình hôm nay đã kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong chuyến đi sắp tới nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận bây giờ. Nếu các bạn thấy hay, hãy like, share và subscribe kênh của mình để theo dõi những video tiếp theo nha các bạn. Xin chào tạm biệt.